schedule, because actually today we have to move to Hash-Orleans model, but now I think we still need to stuck to um, Ricardian models first. So after I briefly say something, the rest part of the Ricardian models, we have a quick quiz, okay? Because I've already asked you to look at the slides and then learn it in advance by yourself, and then we do this quiz. I will try to briefly go through that first, and then we'll do the quiz. That's okay. So next week, I think next week we can start with the Hash-Orleans model, but today we have to focus on this first. See my slide? Okay, so last time we stopped at a one nation. Explain one nation only. So now we talk about trade in these situations. Okay, so with trade, there are some things that you have to know. To be honest, it is not difficult for you to understand because I already explained that to you. So which country has comparative advantage in producing which products will try to produce it more? And when they try to produce it more and specialize in producing that products only, they produce that a lot, a lot enough to export it. Okay, so they will become exporter of the goods that they have comparative advantage in. Đó, thì đấy là cái nguyên tắc cơ bản thôi. Okay, so we have assumptions of Ricardian model that your friends already gave you. We have two countries, and each country has a comparative advantage in a product, but we assume that it have comparative advantage. Home country has comparative advantage in cheese production. Okay, so that's when we have to compare between two relative unit labor requirement. Okay, so it is not comparing two unit labor requirement directly, but to relative unit labor requirement. Nhớ nhé, nó luôn luôn ở mối quan hệ tương đối, và mình luôn luôn trong các cái trường hợp như thế này, home country sẽ lấy làm mốc, home country nó sẽ là lấy làm đối tượng chính để so sánh, vì chúng ta chính là home country. Ok, vì thế nên cái thằng lấy làm đơn vị sẽ là cái thằng còn lại. Ví dụ chẳng hạn như home country thì has comparative advantage in cheese production. Vậy thì mình sẽ lấy relative unit labor requirement of cheese production in terms of wine. Đó, trên cái sản phẩm còn lại. Thế nó mình sẽ tính theo cái hướng là cheese luôn luôn là các cái sản phẩm của cheese chia cho các sản phẩm của wine. Các cái đơn vị của cheese chia cho các đơn vị của wine để ra được cái relative đó. Được chưa? Thì đây là cái để cho các bạn có thể nhớ được cái tỷ lệ mà các bạn sẽ tính như thế nào. Ok, đó. Alright. In this case, your friends already say something about it, and you already have to know about it. That's it. If it's lean on one side of one asset, which means that it has comparative advantage in that product. Ví dụ trường hợp ở home country, figures number one, figure A, okay? So home country has comparative advantage in producing cheese, which means that visually you can see that in the it is flatter to that side. Đó, thì đây là một cái rất là cơ bản để các bạn có thể nhìn được. Flatter to that size meaning that the slope of it is smaller. Đúng chưa? Tức là nó ngang với cái độ dốc ấy là nó bé. Và độ dốc của cái đường PPF thì các bạn biết rồi, nó chính là opportunity cost of cheese production. Đó, thế thì rõ ràng là with home country, the opportunity cost is low, so it's flatter to that side. Okay, in contrast with foreign country, okay, it will flatter in the wide side. All right. So we have relative price already. We have relative supply. Okay, so with relative supply, I suppose that you have read it through. You might see that we divide into different situations. So below, when the relative price is lower than the relative unit labor requirement of home country,
situations when it's equal that, situations when it's at the middle of the two relative labor requirement, situations when it's equal the relative unit labor requirement in foreign country, and above that. Okay, so basically we have 1, 2, 3, 4, 5 situations. Okay, and it's have been described almost in details in here. So with this, learning about relative supply and learning about relative, demands, when we talk about relative supply and relative demands, we can see that, okay, so if relative supply equal the relative unit labor requirement of home country and a foreign country, which kind of decisions of production will be made? So that is the only thing, okay? When you are putting yourself in the space of a home country member to think about it, whether should we produce it or not, okay? So, for example, let's look at this. If the relative price is lower than the relative unit labor requirement in home country, what will be the case? Thì cái việc mà mình so sánh cái giá tương đối của sản phẩm cheese so với sản phẩm white với cái gọi là tỷ lệ giữa unit labor requirement của sản phẩm cheese, sản phẩm white tại nước mình chẳng hạn nhé. Trong cái trường hợp nó nhỏ hơn thì tức là gì? Tức là cái mức lương để sản xuất cái sản phẩm cheese nó quá là thấp so với thế giới. Được chưa? Ý nó là như thế. Mà khi nó thấp như thế thì tức là các bạn không có lý do gì để sản xuất cheese ở home country cả. Nó nhỏ hơn ở home country luôn mà. Đó, thế thì mà rõ ràng home country được suppose, tức là được quy định ngay từ đầu ở trong đề bài, đó chính là một nước có cái comparative advantage in cheese production, mà đến cái nước đấy còn không sản xuất cheese nữa thì chứng tỏ là foreign country chắc chắn không sản xuất. Được chưa? Thì cái trường hợp này tương tự với trường hợp là relative price higher in foreign country, in relative unit labor requirement in foreign country. Tức là ở trong cái trường hợp đó thì tại nước bạn không có động lực để sản xuất wine, trong khi họ có comparative advantage in producing wine. Đấy, chắc chắn là home country cũng không sản xuất để làm gì cả rồi. Người có comparative advantage mà không sản xuất thì tôi sản xuất để làm gì? Ấy thì tới lúc đó cả thị trường sẽ lại chỉ có sản xuất đúng một sản phẩm thôi. Thế thì nó cũng không có nhiều giá trị nếu như tôi muốn được tiêu dùng cả hai sản phẩm, đúng chưa? Đó. Thế thì các trường hợp còn lại sẽ là những trường hợp khi mà relative supply có tồn tại. Được chưa? Thì mình sẽ còn những một số trường hợp khác, đó là when relative price equals the unit labor requirement in home country, đó, và in foreign country là trường hợp ở giữa. Ok, đó là những cái trường hợp mà mình sẽ có sản xuất cả hai sản phẩm. Đấy, nó chỉ khác nhau giữa việc là home country sản xuất cả hai sản phẩm hay không, ở foreign country có sản xuất cả hai sản phẩm hay không, hay họ sẽ specialize in only one product. Okay, I expect that you have read this through. Relative demands thì không có gì cả. Cái hình relative demands thì nó không phải là cái hình bậc thang kỳ lạ như ở phía bên trên, đúng không? Đó, relative demands thì nó vẫn như thế thôi, vì we suppose that the demands is still like that. Okay, we don't see the change in demands in this case. So based on the point that it cut each other, relative supply and relative demands, we'll see that, okay, so whether should we have the, motivations to produce that products in a country or not. Okay, so that is the case. Now, for example, at E1, at this case, E1 is the point when it is at the middle. Cái trường hợp mà số 3 ấy, cái trường hợp mà cô nói là mức giá tương đối của cheese trên so với wine đấy, nó ở cái mức giữa. Nó ở mức giữa opportunity cost của
home country và opportunity cost ở foreign country, đúng không? Unit labor requirement of cheese in terms of Y thì nó chính là opportunity cost này, đúng chưa? Nó ở cái mức giữa nha. Thì ở mức giữa thì sẽ có một quốc gia sản xuất sản phẩm này và một quốc gia sản xuất sản phẩm kia. Which, to be specific, home country produce cheese and foreign country produce wine. Thì ở cái điểm E1 đấy, nó cứ chạy ở trong cái đường dọc này này, thì chắc chắn là cả hai quốc gia sẽ specialize in a specific products and exchange to each other. Trade chắc chắn sẽ diễn ra trong trường hợp đó. Được chưa? Đấy là trường hợp mà trade chắc chắn diễn ra. Trong cái trường hợp ví dụ chẳng hạn ở E2 chẳng hạn, cái trường hợp là bằng. Cái trường hợp này thì nó sẽ có là ở một quốc gia sẽ cảm thấy là không có động lực để specialize in any products because it is the same in the country. Đó chính là trường hợp home country. Home country don't find it's different between producing the two products. Thì nó sẽ sản xuất cả hai. Sản xuất cả hai đều được với mức lương là ngang nhau ở trong nước chúng tôi. Đấy, ý là như thế. Foreign country lại chỉ sản xuất wine thôi. Đó. Trade still not occur because I can produce both, so why do I have to trade? Okay, I don't see that I can gain anything else. Alright. Đó, thì nó cũng tương tự nếu như nó có một cái điểm S3 là cắt cái bậc thang ở trên á. Đấy, thì nó cũng thế. Foreign country will find no difference between producing the two products. Trong khi home country lại specialize in cheese. Đó. Thế thì đấy là một số những cái trường hợp nhá. Thế nhưng mà nhìn chung thì khi trade diễn ra thì có một cái điều nó sẽ xảy ra này. Các bạn nhìn này. Thấy cái đường hồng hồng không? Cái đường hồng hồng chính là cái đường mà khi trade không diễn ra ở hai quốc gia. Ví dụ ở home country, ban đầu nó sẽ là cái đường hồng hồng với tôi specialize in producing cheese, đúng không? Nó flatter to the cheese side. Ở bên foreign country thì flatter to the wine side. Đó. Thì đấy là cái trường hợp mà khi trade không diễn ra. Nhưng khi trade diễn ra rồi, tức là chúng tôi chuyên môn hóa sản xuất vào việc sản xuất một cái sản phẩm rồi. Và chúng tôi trao đổi cho nhau thì tức là khối lượng hàng hóa mà chúng tôi được sử dụng ở hai quốc gia nó được rộng hơn. Vì tôi đang sản xuất những sản phẩm mà tôi có lợi thế trong việc sản xuất. Nên cùng với một nguồn lực tôi có thể sản xuất được nhiều hơn. I can produce tons of those and trade with each other. Okay, so the total amount of PPF now is extend. Okay, it doesn't extend directly, but it extend indirectly through trade. Là điều đó không có nghĩa là PPF là gì? Là cái combo sản phẩm các bạn có thể sản xuất được với limited resources you have, right? But the thing is, with trade, you can specialize in the products that you are good at. So you can produce tons of it more and exchange with other countries. So the PPF seems to extend not because you can produce two products more still with the same resources, but because you utilize the resources of other country to consume more products in your consume and produce more products in your country. Okay, so that is the case. So gain from trade meaning that it is an indirect method of production. That's the first thing. Secondly, it's also extend how you can consume the products. It's extend both. Okay, so that is the case. We talk about relative wage. All right, this part we can pass that because I think that is not very difficult to understand. Okay, this part is a little bit confusing, I think, but not so difficult, to be honest. So when we extend comparative advantage theory, you have two ways to extend it. The first way is to have more goods. The second way is to have more nations. Okay, sẽ có hai cách. Tại vì assumption ban đầu của mình thì chỉ có hai sản phẩm thôi, đúng không? Và có hai quốc gia thôi, đúng không? Thế thì bây giờ mình extend thì extend kiểu gì? Extend theo hai hướng. Một là tăng số lượng sản phẩm lên, hai là tăng quốc gia lên cho nó gần với thực tiễn hơn. Okay, so the first case is having more goods. So
In this case, producing products based on the price of the products, and also the decisions to produce things have to be decided by the wages. Okay, so the wages is something that decide whether you should produce it more or not. Because of course I want to produce something that bring me a lot of money. Okay, so with the cases with many goods, you talk about the wages to produce that products. Được chưa? Với sẽ có hai trường hợp này, một trường hợp liên quan đến việc là có nhiều sản phẩm hơn, được chưa? Cái trường hợp có nhiều sản phẩm hơn ấy thì các bạn sẽ suy nghĩ theo khía cạnh là sản xuất nhá, production nhá, được chưa? Khi động tới sản phẩm các bạn sẽ nói đến khía cạnh sản xuất, tức là đây là quyết định sản xuất như thế nào, mà quyết định sản xuất nó sẽ phụ thuộc vào cost of production. Cost of production ở đây chỉ có đúng một factor production chính là labor thôi, nên mình mới động tới wage. Ok, đấy. Thế còn khi tới các cái sản phẩm sau đó tăng lên về số lượng quốc gia, sau đó thì mình động tới price, giá thành khi mình bán các sản phẩm đi, thì nó lại là cái phần consumption, nó lại khác, được chưa? Nhớ đấy, cái này nó sẽ là production side. Đó, thế mình sẽ so sánh thôi, mình sẽ so sánh về giá thành để sản xuất ra cái sản phẩm đấy. Thì giá thành thì nó sẽ bằng là wages multiply with unit labor requirement, thì nó sẽ ra cost of production. Được chưa? Đó, thì nó chỉ đơn giản là so sánh cost of production của thằng nào bé hơn thì tôi sẽ sản xuất sản phẩm nhiều hơn. Đấy, kiểu như vậy. Được chưa? Đó, thì đây là trong trường hợp ví dụ như là home will produce good eye if the cost of making is less. Đó, thì nó phụ thuộc vào là giá thành sản xuất cái sản phẩm đấy nó nhỏ hơn. Ok chưa? Đấy, thì khi đấy mình sẽ đổi vế một chút. Đây là đơn giản là chuyển vế đổi dấu, được chưa? Chuyển vế thôi. Đó, thì mình sẽ có relative wage of home, bên kia là relative productivities of home country in producing good eye. Nhớ này, chuyện thế này nhá, thì nhá, relative wage of home thì nó sẽ là wage of home country divide to wage in foreign country. Nhưng trong cái trường hợp còn lại, relative productivity thì phải là theo chiều ngược lại. Ok, nó là productivity mà. Vì productivity thì nó phải ngược lại với relative unit labor requirement, đúng chưa? Nên là tử số, mẫu số hay tử số đấy, kiểu như thế. Mình nhớ là cái opportunity cost hay là relative unit labor requirement thì nó ngược chiều với productivity, đúng chưa? Nên ở đây productivity nó sẽ là, tuy rằng đây là productivity in home country nhé, nhưng mà lại là lấy đơn vị của foreign country chia cho home country. Đấy, chú ý cái điều đó, được chưa? Thế thì cái bài ví dụ thì mình đã có rồi. Đấy, cô đã phân tích cho các bạn hai cái ví dụ rồi, các bạn sẽ thấy so sánh đăng thẳng luôn. You know that what is the ratio of wage and you compare with productivities of home country and you will come to conclusions right away. Okay, so that is this case. About the case of many nations, we talk about consumption part here. Okay, the price of it when you sell it. So the price of this, nhìn này, ở quốc gia A này, nếu mà các bạn chỉ buôn bán trong quốc gia A thôi thì nhá, giá của một đơn vị white nó sẽ bằng là one cheese, kiểu như thế, được chưa? Ở quốc gia B này, giá một đơn vị white thì bằng two cheese. Đấy, ở quốc gia C thì bằng three cheese. Đó, thế thì tức là nhá, bây giờ mình sẽ phải so sánh như thế này. Ví dụ chẳng hạn như giá chung của thị trường là one white bằng four cheese. Ok, đó là giá chung của thị trường. Vậy thì mình sẽ phải so sánh xem thằng nào rẻ hơn tương đối. Khi mà ở quốc gia tôi, nếu mà tôi cảm giác là giá của nó, tức là bây giờ cái quyết định trade hay không ấy, nó phải phụ thuộc vào việc là tôi kiếm được nhiều lợi nhuận hơn dựa trên việc so sánh với giá thị trường. Okay, when we compare with the price in the whole world. Okay, so with this equilibrium price of the world trade is 4, the decisions in nation
A, B, and C will export white to nation E. Because why? Because through that kind of trade, I can gain more profit compared to just staying in my own country. Được chưa? Cái này so sánh rất dễ thôi. Ví dụ chẳng hạn như là đối với trường hợp của country D chẳng hạn, nó bằng luôn thì nó không tham gia vào trade luôn. It's equal the relative price thì không tham gia vào trade luôn. Nó chỉ là cái sự trao đổi giữa nước A, B, C với nước E nữa thôi. Đó, okay. Now, you ready for the quiz? I think that is good enough. Now, I think we can start the quiz right now. Now, please join this code. Please scan it and join it, please. This is like a practice exercise for you because those kind of questions will be pretty similar to midterm test and final term test, stuff like that. So I will add a contribution point for top 5. Okay, top 5 will have contribution point. Nên mình vào bằng cái code này này, 937924. Lớp mình có 45 bạn cơ, hiện tại thì mới 45 bạn tham gia hôm nay đúng không? Hiện tại mới có 22, 23 bạn và cho các bạn thêm tầm khoảng 2 phút nữa nhé. Rồi mình sẽ bắt đầu. Được chưa? Xong chưa nào? Nhanh lên nào. Nhanh lên nào. Các bạn còn lại là từ bỏ cơ hội ôn tập sớm với contribution point đúng không?
12:05 này, mình sẽ bắt đầu nhé. Đây em tí cô ơi. Nhanh lên. Dùng điện thoại được. Sẽ có những câu tính toán chuẩn bị Cho sẵn cái mã nháp nha. đầu qua quả đi, có mã đây. Vào nhanh. Cô cho em QR đâu cô, chứ mà em cứ bắt đăng nhập cái gì lâu cũng gọi. Đây, vào được chưa? Dạ vâng, được rồi em cảm ơn cô ạ. Các bạn còn lại vào được chưa? Bắt đầu nhá. Nào, câu này quá dễ rồi. Cho điểm luôn này. Xu hướng international trade. This is pretty easy. I think this is just a logical style of question. Okay, good job. Some of you have. This is the only first thing. So warm up. Remember how many types of trade in goods, how many types of trade in service that we have? Okay. Oh, great. So it's started to change. Nhá, các loại hình trade in goods mình sẽ có 6 loại khác nhau, trong khi trade in service mình sẽ có 4 loại. Nhớ tên của nó được chưa? Bắt đầu đấy, những cái case nó sẽ kiểu như vậy. Cái case nó sẽ mang tính chất là practical hơn một xíu, thực tế hơn một xíu, để cho các bạn phân biệt được các loại hình này. Okay, good. Now let's see. Okay, that's good. The charge has changed.
It's so easy. I've gave you one of the question like that before, right? Remember, next time I will just ask which mode is that, and I just give you a number. You have to remember which mode is which. Okay. Yes, instead of the consumption abroad, no. Natural person presence lại là trường hợp khác nhé, là khi các em đi ra ngoài và cung cấp dịch vụ ở ngoài, ở nước ngoài. Đây người ta sử dụng dịch vụ mà đúng không? Ok, vừa nói xong, vừa gợi ý xong, đúng không? Vẫn commercial presence. Commercial presence giống như cắm chi nhánh ở nước ngoài ấy, kiểu kiểu như thế. Thế. Gravity model rất là dễ nhớ. À, vì nó tương đối giống với cái định luật vật lý mà mình đã từng học, đúng không? Một trong khái niệm cơ bản này, trade deficit, trade surplus. Ok, vị trí thứ nhất có vẻ là vẫn chưa ai lay động được nhỉ?
nhớ in all Turkey, nhớ là in all Turkey, được chưa? Chỉ có đúng một trường hợp xảy ra thôi. Chỉ có trường hợp equal thôi, được chưa? Tại sao này? In all Turkey thì vấn đề là mình muốn sản xuất và tiêu dùng cả hai loại sản phẩm chỉ khi việc sản xuất hai cái loại sản phẩm này nó không có cái gì khác biệt lẫn nhau, tức là cái opportunity cost không có sự chênh lệch gì cả. Tôi sản xuất sản phẩm nào cũng như thế mà thôi, lương nhá, các thứ cũng như thế, được chưa? Productivity cũng tương tự nhau, và trao đổi nó cũng ngang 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 giá trị, relative price đó. Thế thì tới lúc đấy, ví dụ nó là relative price ngang giá trị chứ đừng nói là price ngang giá trị nhá, không lại thành dạy nhầm nhá, được chưa? Đó, ví dụ chẳng hạn như là cái price bán ra của nó đắt nhưng mà lương của nó cũng cao tương ứng chẳng hạn thế. Productivity nó cũng proportional ờ, với cái giá trị bỏ ra chẳng hạn thế. Đối với một loại sản phẩm thì không có sự khác biệt giữa việc sản xuất hai cái loại sản phẩm đó, thì chúng ta sẽ phải phải chọn là equal, được chưa? Không có chuyện là lower hay là higher trong trường hợp này. True là sai. Biết tại sao lại phải là for? Câu trả lời đúng phải là for, được chưa? Không có bạn nào trả lời đúng cả. Tại vì sao? Các em so sánh comparative advantage, các em phải so sánh một thằng khác. Các em phải so sánh một quốc gia khác đúng không? Có two country and two products. Nên chắc chắn là unit labor requirement phải có ít nhất là 4 con số rồi. Ok. ALC, ALW of home country, ALC, ALW of foreign country. Ít nhất là 4 nhân tố. Đúng chưa? Nên so sánh comparative advantage phải thế. Rồi. Ok. Chúc mừng Ngọc Chi. Rồi, đây là cái câu hỏi cơ bản mà như cô đã nói đây đúng không? Steeper, Quân đã nhảy lên trên rồi. Đó. Đây là vấn đề của việc là mình xem cái đường nào nó steeper in which side and flatter in which side. Flatter thì nó sẽ là có comparative advantage.
Cái này các bạn cứ so sánh wage. Việc quyết định produce sản phẩm thì nó sẽ phụ thuộc vào việc là tiền lương có cao hay không. Được chưa? Tiền lương theo giờ ấy. Hourly wage. Đó. Đấy. Vừa nói xong nữa. Rồi. Đấy, sao lại sai được nữa nhỉ? Đây vừa nói xong đúng không? Relative productivity mà cao hơn so với relative wages thì là sản xuất sản phẩm đó. Được chưa? Thì là sản xuất cái sản phẩm đó thì ở đây mình có cái nhóm là ờ, mấy cái con số từ 4 trở lên ấy, cao hơn 3 thì chắc chắn là sản xuất các sản phẩm đấy rồi. Oh, ok. Các bạn nam lớp mình đang bắt đầu tới phút cuối là cũng bắt đầu vượt lên rồi, vọt lên rồi đấy nhỉ. Ok. Đây là trường hợp on the spot export nhé. Tức là on the spot export là trường hợp như thế nào? Là trường hợp mà khi các bạn ký một cái hợp đồng export import sản phẩm, thế nhưng mà rõ ràng là cho đối tác nước ngoài, thế nhưng mà mình không ship cái sản phẩm đấy trực tiếp ra nước ngoài, được chưa? We will not ship it outside the border. We do every procedures that necessary for import and export, but we ship it according to the requirement of the buyers to a domestic, for example, sellers or distributor or anything. Okay. Okay. Incorrect answer mà. Cho incorrect answer thì chỉ có cái số 6 thôi. Đúng không? You need label requirement ngược lại phải label productivities. Nhưng không có chuyện là it's high when label is high. Được chưa? Còn nhá, cái số 1 thì là định nghĩa của nó rồi. Được chưa? Cái số 5 thì là đó, thể hiện mối quan hệ như cô vừa nói rồi. Và cái số 9 chính là nói đến cái
Relative unit labor requirement hay chính là opportunity cost, đúng chưa? Đó. Mấy cái cơ bản đấy phải nhớ nhé, dễ nhầm lắm đấy. Nào, cái này để ý đây, không cẩn thận sẽ bị nhầm với cái câu vừa nãy. Rồi, có một câu tương đối tương tự đúng không? Ok, Trung đang nhảy lên rồi này. Right. Yes, that is the end. Cuối cùng, leaderboard của mình đã thay đổi trong phút cuối cùng của câu hỏi cuối cùng. Rồi, Khánh Linh này, Nam và Trung. Ok, xin chúc mừng các bạn. Ba bạn này thì lần lượt cô sẽ cộng từng điểm cộng cho các bạn. Đây, top 5. Như cô đã hứa là top 5 sẽ có à, Đức Trung. Đức Trung sẽ được cộng 0,3. Nam sẽ được cộng 0,2. Còn lại ba bạn còn lại thì sẽ là 0,1. Ok chưa? Lớp trưởng nốt lại cho cô. Lớp trưởng, lớp phó nốt lại cho cô nhé. Dạ vâng ạ. Rồi. Cảm ơn em. Đấy, thì 5 bạn này. Rồi, chúc mừng các bạn. Còn các bạn còn lại thì coi như là cơ hội để luyện tập cho các bài lần sau cố gắng làm được tốt hơn. Ok, đối với cái buổi ngày hôm sau thì chương tiếp theo cô vẫn sẽ up slide lên cho các bạn. Cô sẽ up trước slide lên cho các bạn và các bạn sẽ cần phải nghiên cứu trước. Buổi của ngày hôm sau thì cô sẽ kết hợp với việc giảng và đồng thời cũng sẽ along the way sẽ cho các bạn một số những cái câu hỏi, một số những cái dạng bài tập để cho các bạn luyện tập luôn trên lớp. Trên tinh thần là cô biết các bạn đã tìm hiểu về bài rồi. Được chưa? Chứ không phải là một trang giấy trắng và lên và cô sẽ chỉ giảng thôi. Ok chưa? Thì đối với cái chương Hedge-Ollins Model nó tương đối, tức là nó là một cái sự a little bit more complicated than Ricardian models because now we extend the factors of productions into two factors of production. So it will be a little bit more complex, but the basic thing is still the same. Okay, unit labor requirement is still the same. Unit factor production requirement mới đúng. It's still the same. PPF is still the same. But the thing is, it will change because there's one more factor of production. So we're not only talk about the difference in a comparative advantage like this anymore. We talk about the factors side too. Yeah, we don't talk about just production side, but we talk about we also talk about, you know, how it's abundance in a country or not. Từng quốc gia thì sẽ có dồi dào về cái factors of production như thế nào. Đấy thì đấy là cái sự that's what makes it more complicated than Ricardian models. But still, like I said, the basic part is still the same. So I will upload that slide on MS Team, and then you have to have a look at it beforehand. Okay, and next week, yes, we'll start the class, but we'll do some exercise along the way and do some tasks along the way. And I hope that you can finish that task. And okay, so next week I'll tell you more about what I require you to submit me afterwards. Okay, so thank you. And group 4, remember that tomorrow, next week you'll have presentations to do. Okay, thank you. I think we can stop now. You can have your lunch and stuff like that. Okay, goodbye.